Sau 3 ngày dài lót dép hóng đến mòn cả đế, cuối cùng chúng ta cũng đã có được những thông tin nóng hổi của One Piece Chapter 1131. Và không làm phụ lòng mong ngóng của biết bao độc giả, Oda đã chính thức công bố số tiền thưởng dành cho thanh niên thích nổi loạn Loki, cũng như đem đến nhiều tiết lộ mập mờ về mối quan hệ giữa thanh niên này với Shanks. Cùng với đó là màn mượn gió bẻ măng của tác giả khi gián tiếp thông báo cho độc giả rằng Luffy sẽ phải chống chọi lại với một kẻ có năng lực trái ác quỷ xịn sò nào đó, và hắn được chính phủ định giá cũng không hề tồi với mức truy nã là 2 tỏi 600 triệu berry. Để không làm mất đi sự hứng thú của các bạn, bây giờ hãy đến ngay với phần review chi tiết của One Piece Discovery để xem chapter này còn điều gì hấp dẫn hơn mà mình chưa đề cập không nhé. Chương mới bắt đầu với thông tin có phần gây lú. Loki đang bị giam dưới địa ngục với lính canh thú vật tuần tra nhà tù của hắn ta. Oda quả là biết cách gây tò mò nhỉ. Rõ ràng khung cảnh của chapter trước đang là trên mặt đất, chứ có thấy ông Diêm Vương hay con ma nào chạy lon ton đâu mà bảo Loki đang ở địa ngục. Mà nếu đúng là địa ngục, không lẽ mấy khứa như Road trèo từ dưới đó lên rồi tha tụi Luffy về dưới chơi à? Đùa xíu vậy thôi, chứ có lẽ Oda dùng cụm từ này là vì Elbaf vốn dĩ được biết đến như chiến địa của chiến tranh, nơi chỉ dành cho các anh em thích là nhích. Nên có lẽ Oda dùng cụm từ này để tôn lên sự u ám và đáng sợ của chốn này thôi. Bỏ qua vấn đề về cách tác giả miêu tả Elbaf, chúng ta có một thông tin sốt dẻo mà mình đã nhắc ở đầu video là Loki bị xích bằng còng đá biển. Thay vì đặt ra giả thuyết Loki chưa ăn được trái ác quỷ do còn những tranh cãi về cách dịch thuật trong bản dịch chính thức, thì câu hỏi duy nhất bây giờ là trái ác quỷ mà Loki ăn là trái nào nữa mà thôi. Và trải qua 7749, cái dự đoán về trái ác quỷ, thì không biết hiện tại các bạn đã có cho mình lựa chọn ưng ý nhất chưa nào? Nếu có thì nhớ cho mình biết trong phần comment của video nhé. Mình có tham khảo từ một kênh review One Piece nước ngoài với một ý tưởng khá hay về trái ác quỷ của Loki. Mình sẽ nói sau khi review toàn bộ chapter mới. Bạn xem đến cuối video để tham khảo thêm nhé. Tiếp tục với những diễn biến của chapter mới, có lẽ những con thú canh giữ mà Oda miêu tả chính là những con sói khổng lồ có ngoại hình khá giống sói tuyết ở Impel Down mà cả nhóm Luffy đã nhìn thấy ở những chapter trước. Nhưng sẽ không bất ngờ nếu Oda nhá hàng thêm một vài sinh vật trông gớm ghiếc khác để tăng độ hấp dẫn cho câu chuyện của mình. Cũng có chút hóng hớt nhẹ về phần khung cảnh xung quanh nơi Loki bị giam giữ một cách rõ ràng hơn nữa nhỉ. Tiếp đó, sau màn tự luyến về bản thân của cả hai từ chapter trước, Loki bỗng nhờ vả Luffy giải thoát. Hắn hứa sẽ làm thịt bất kỳ băng hải tặc nào mà Luffy mong muốn nếu được Luffy thả tự do. Vãi ông thần này quá, thần thánh gì mà lại đi nhờ vả người thường thế này. Tưởng sẽ có chút uy nghi hơn, kiểu như Luffy chủ động muốn giúp, nhưng ông từ chối rồi bảo nếu thích ta có thể tự mình thoát ra. Chứ đang yên đang lành lại, bảo thả ta ra thì ta sẽ đi quánh lộn giúp thế này hỏng. Đến bản thân còn lo chưa xong mà còn đòi đi giúp người khác. Không biết các bạn cảm giác sao chứ? Mình thấy hơi thất vọng cho cách thể hiện này nhẹ nhẹ. Hy vọng Oda cho thanh niên lấy lại danh dự bằng màn thể hiện sức mạnh hoành tráng xíu, chứ mở hàng theo mình như vậy là hơi trầm. Bởi vì trong diễn biến tiếp theo, Loki cũng không được thể hiện nhiều cho lắm. Cụ thể là thay vì show sức mạnh, hắn lại nhạo báng Shanks là kẻ hèn nhát, và điều này đã khiến Luffy nổi giận. Cậu lên đồ Gear 4 thọt Loki một phát vì tội dám phỉ báng idol của mình. Cũng có thông tin rằng thanh niên chỉ đang đùa giỡn để chọc cú lù. Không biết cú này có khiến Loki đau hay không, nhưng sau đó hắn vẫn đủ tỉnh để gạ Luffy. Khi mà cậu thắc mắc về mối quan hệ giữa hai người, hắn đề xuất giải thoát hắn thì sẽ đổi lại được thông tin. Dường như còn có khá nhiều điều để bàn về mối liên hệ này đó các bạn. Có lẽ không phải tự nhiên mà Loki lại gọi Shanks là hèn nhát, hẳn phải có ẩn khuất gì phía sau đó. Lẽ nào là do Loki gạ Shanks đi chiếm thế giới, nhưng Shanks từ chối, cũng khả thi phải không nào? Và cùng với đó là giả thuyết về việc Shanks đã đến gặp Ngũ Lão Tinh để nói về hải tặc Loki cũng trở nên hoàn toàn có cơ sở. Khi trong spoiler chúng ta được tiết lộ rằng Loki được treo thưởng với cái giá không hề thấp là 2 tỷ 600 triệu berry. Rõ ràng với tham vọng hủy diệt thế giới thì Shanks hoàn toàn có lý do để lo ngại về tên này, khi anh được cho là một người theo chủ nghĩa hòa bình phải không nào? Hãy cùng chờ xem trong bản cập nhật chi tiết, chúng ta có nhận thêm được chút thông tin hay ho gì thêm về mối quan hệ giữa hai nhân vật thông qua cuộc trò chuyện này không nhé? Tiếp tục thông tin của spoiler. Cùng lúc đó chúng ta được biết rằng Zoro và mọi người một lần nữa đang cố gắng chạy trốn khỏi tên Road và băng hải tặc nào đó. Khả năng cao là Goldberg và Gert cũng đã nhập hội với Road để truy đuổi họ. Không ngờ tên Road vẫn còn đứng dậy được sau màn giáng xét của Nami. Có lẽ mình đã hơi xem thường tên này. Nhưng mà nếu đó là Gert và Goldberg thật thì cũng hơi lấn cấn nhỉ. Tại sao họ không có ác cảm với băng mũ rơm nhưng lại vẫn đuổi bắt cả nhóm? Có lẽ nào là một băng hải tặc khác? Hay chỉ là họ đuổi theo vì muốn nói chuyện với cả băng nhưng vì quá nhát gan? God Usopp kích động mọi người bỏ chạy. Nghi God lắm à? Mà cũng không lạ gì với cảnh này khi ở đảo trên trời cả băng cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự, là người trên trển muốn tới tặng vàng mà cả băng tưởng tới tóm cổ họ vì tội ăn trộm. Bây giờ cả băng mới đập Road tơi bời với phá nát cả cái lâu đài, thì việc có ai đó đuổi theo hỏi thăm
khiến họ bỏ chạy cũng hợp lý thôi. Có tật giật mình chắc là câu đúng nhất để mô tả khoảnh khắc này nhỉ. Có lẽ chúng ta cũng sẽ được làm rõ vụ này thông qua những thông tin đầy đủ thôi. Trở lại một lần nữa với thông tin spoiler, cùng lúc với diễn biến trước đó, Robin đang chuẩn bị cho cuộc hội ngộ đầy cảm xúc với Saul. Cô nhờ Brooke cắt tóc giống kiểu đầu trước time skip, một hình ảnh gợi nhớ về quá khứ. Điều này cũng hợp lý thôi, khi mà khoảnh khắc cuối cùng của cả hai đã quá lâu rồi. Lúc đó Robin còn chưa dậy thì, giờ cô dậy thì thành công rồi. Có khi Saul nhận không ra cũng nên. Đùa chút thôi, chứ mình dám cá Saul đã và đang vẫn luôn dõi theo hành trình của Robin kể từ khoảnh khắc khó khăn đó. Không quá khi nói Robin đã xem Saul như người thân của mình, vậy nên khoảnh khắc gặp lại người thân thì việc cô cảm thấy hạnh phúc và chuẩn bị kỹ càng cũng là điều đương nhiên. Tuy nhiên, thật không may cho Robin, ở cuối chương, ta được tiết lộ thông qua lời thoại của một người khổng lồ rằng Saul đã gục ngã trên mặt đất. Chúng ta vẫn chưa có hình ảnh chính thức của tình tiết này, nên cũng thật khó để đoán mức độ nghiêm trọng của nó. Nhưng với diễn biến này, mình đang thực sự lo lắng cho màn tái ngộ đầy nước mắt của Robin sẽ diễn ra với một kịch bản tối tăm cho cô. Hy vọng Oda không lấy đi người đã từng tạo nên động lực sống và là niềm an ủi nhỏ nhoi trong lòng Robin suốt bao năm tháng sống trong cảnh bị rượt đuổi của cô. Kịch bản có phần dark này chắc sẽ không xảy ra đâu các bạn nhỉ. Và tín hiệu có phần chẳng lành này cùng với thông tin tuần sau chuyện sẽ không nghỉ cũng là thông tin cuối cùng mình có được từ tiết lộ của Pew Peace. Bây giờ hãy trở lại với giả thuyết về trái ác quỷ mà Loki đã có được mà mình cho là hay ho nhé. Cụ thể, một YouTuber nước ngoài đưa ra lựa chọn mà theo anh ta là ưng ý nhất về trái ác quỷ mà Loki sở hữu, đó là trái hỏa mẫu, một trái ác quỷ hệ Logia. Hãy chú ý đến cái cách mà người khổng lồ gọi tên trái ác quỷ này. Đó là trái ác quỷ huyền thoại. Thật thú vị khi họ đã sử dụng từ huyền thoại thay cho từ thần thoại. Điều đó mang lại cho mình một số hy vọng rằng đây không phải là một trái Zoan thần thoại, dù cho đó chỉ là một chút hy vọng thôi, bởi vì đó có thể chỉ là thuật ngữ của Elbaf. Các hòn đảo biệt lập có xu hướng có cách riêng để gọi tên một sức mạnh nào đó, giống như cách tất cả các khả năng của trái ác quỷ ở Wano đều được coi là nhẫn thuật của ninja và cách Haki được gọi là Ryo. Vì vậy, sau khi đã được chiêm ngưỡng quá nhiều Zoan thần thoại cũng như cổ đại trong một thời gian dài như vậy, một trái Logia huyền thoại có thể là sự thay thế hợp lý, hoặc ai biết được. Biết đâu Oda lại hé lộ một phân loại mới của trái ác quỷ cũng nên. Trùm tổ lái mà. Tuy nhiên, hiện tại, mình đang thực sự hy vọng vào một trái Logia, bởi vì điều duy nhất chúng ta thực sự thiếu sau time skip là nhân vật phản diện Logia với sức mạnh thật sự bá đạo. Không phải là chúng ta không có phản diện với trái ác quỷ Logia mạnh, chúng ta đã có Caesar Clown trên Punk Hazard. Sau đó là Kizaru là nhân vật phản diện phụ của arc đảo Egghead. Cũng có màn nhá hàng thú vị do Green Bull mang đến cuối Wano. Nhưng nhìn chung, trái ác quỷ hệ Logia sau time skip phần lớn rơi vào tay những nhân vật không quá máu mặt. Nếu không muốn nói là quá thọt về trình độ đánh đấm, có thể kể đến như Caribou và Monet. Dường như từ khi Haki xuất hiện, trái Logia không còn giữ được vị thế vốn có của mình. Chắc nhiều bạn vẫn không quên cảm giác sợ hãi và tuyệt vọng từng xuất hiện khi chứng kiến khoảnh khắc băng mũ rơm đối mặt với Kizaru trước time skip nhỉ. Đó là lý do tại sao mình nghĩ Oda sẽ làm cho Logia ghê gớm trở lại. Và còn ai hợp hơn cho vai trò này ngoài Loki đây? Quá hoàn hảo phải không nào? Huyền thoại? Vâng, bởi vì Mother Flame cũng được xem là một chất huyền thoại. Một thứ lửa vĩnh cửu từ thời cổ đại. Hiển nhiên rồi. Thật tình mà nói, mình cũng sẽ coi mình là thần mặt trời nếu mình có được sức mạnh này mà thôi. Và theo cách đó, trận chiến giữa Luffy và Loki sẽ trở thành một trận chiến về sức mạnh thô của mặt trời so với ý nghĩa biểu tượng của mặt trời là ngọn lửa mẹ. Trên đây là những review của One Piece Discovery về những thông tin mới của chapter 1131. Kèm với đó là chút quánh giá về giả thuyết cái tên của trái ác quỷ huyền thoại mà Loki đã sơi. Hy vọng mang lại những giây phút giải trí cho các bạn. Cảm ơn và hẹn gặp lại. Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng.